Chào mừng các bạn đến với kênh Handmade của nhà Buka Snow. Với các bạn lần đầu tiên đến với kênh của mình thì kênh này là để chia sẻ và hỗ trợ các bạn thực hiện những cái món đồ xinh xinh nhỏ nhỏ giống như móc khóa như thế này và những cái mẫu trang trí. Kênh mình sẽ hướng dẫn từ những mũi móc cơ bản cho đến việc hoàn thành những cái mẫu sản phẩm nhỏ như thế này. Thì mình rất vui khi nhận được những cái góp ý và những cái lượt thích của các bạn. Ngoài ra thì các bạn có thể gửi cho mình những cái yêu cầu về những cái món mà các bạn muốn mình làm. Với video vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cho mọi người làm mẫu nón lá Việt Nam như thế này. Mình rất là vui khi mà nhận được sự quan tâm của mọi người nhiều như vậy. Thì tiếp tục thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người làm một mẫu lá cờ để mình làm móc khóa. Đó, vẫn là cái nền đỏ và sao vàng, lá cờ của Tổ quốc. Thì mình có hướng dẫn hai kiểu là các bạn có thể làm một lá cờ như thế này và cho móc khóa, hoặc là các bạn có thể quấn một cọng kẽm để tạo thành cái cục cờ. Như thế này cũng rất là xinh nè. Về phần nguyên liệu thì mình sử dụng len miêu cô tông 125g, hai màu cơ bản nhất đó là màu đỏ với mã số là số 10 và màu vàng. Mã số của màu vàng này là mã số 20, mình làm mất cái mã số đó rồi. Rồi về kim móc thì mình sẽ sử dụng kim móc có kích thước là 2,5mm ha. Nếu các bạn có nhu cầu order về sản phẩm hoặc là về nguyên liệu thì các bạn cứ nhắn tin cho mình ha, hoặc là mình có để cái link sản phẩm ở phía dưới các bạn cứ bấm vào link nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ bắt tay vào thực hiện cái mẫu móc khóa này nha. Chúng ta bắt đầu móc hàng thứ nhất ha. Đây mình sẽ lấy mũi đầu tiên nè. Rồi, mình sẽ móc 13 mũi bính. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ở đây mình sẽ bắt đầu từ chân thứ hai tính từ kim nè. Đây chân thứ hai là chân này ha. Mình móc một mũi đơn nè. Rồi. Chân tiếp theo cũng móc mũi đơn. Đó. Rồi mình lại móc tiếp tục chân thứ ba cũng mũi đơn luôn. Thì toàn bộ chỉ là các mũi đơn lặp đi lặp lại thôi, cho nên là cái mẫu này mình móc rất là đơn giản luôn đó. Thì mọi người sẽ lặp lại như vậy ha. Đây, mình sẽ móc đến cuối hàng luôn là được 12 mũi đơn. Rồi mũi cuối cùng này nè. Đây mình lên một bính ha, quay ngược lại mình sẽ móc các mũi đơn luôn đó. Mũi đầu tiên, rồi mũi thứ hai, và cũng lặp lại như vậy 12 mũi đơn cho hàng thứ hai ha. Rồi mình sẽ lặp lại. Bây giờ đang ở hàng thứ hai thì mình sẽ móc tiếp cho đến hàng thứ 7 ha. Đó. Mọi người cứ móc cho đến hàng thứ 7 đi, rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau ha. Bây giờ mình sẽ móc tiếp đây. Rồi mình đã hết hàng thứ 7 rồi nè. Rồi mình sẽ lên một bính ha. Rồi ở đây mình sẽ móc đường viền, thì mình sẽ móc luôn từ cái cạnh này đó, rồi qua cạnh này đến cạnh bên dưới và đảo vòng lại đó, thì là mình sẽ xong cái phần viền ha. Rồi mình đã lên một bính rồi nè, mình sẽ đâm kim vào đây vào chân cuối này nè, nhưng mà mình không móc vào cái chân ha, mình móc vào cái thân này nè, cái thân của mũi đơn ấy. Rồi mình sẽ lấy chỉ mình móc một mũi đơn ha. Rồi ở cái hàng phía dưới nè, hàng thứ 6 nè, mình cũng móc vào cái thân của mũi đơn, lấy chỉ và móc một mũi đơn nữa nè. Đó, mình cứ việc như vậy, ở mỗi một hàng mình sẽ móc vào thân mũi và một mũi đơn ha. Thì móc xuống dưới này thì mình sẽ có là 7 mũi đơn nè.
Đây, 2, 4, 6 và 7 mũi đơn. Đó, thì bây giờ mình sẽ đụng đến cái chỗ cái dây bính nè. Đó. Mũi đầu tiên của dây bính nè, thì ở đây mình sẽ móc vào chỗ này là một cụm 3 mũi đơn. Đó. 3 mũi đơn rồi ha. Rồi mình sẽ đi theo cái đường cạnh này. Đó, rồi ở mỗi cái chân bính này nó đã còn một sợi một bên nè, thì mình sẽ đâm vào đó và mình móc các mũi đơn thôi như bình thường. Nè, bị dướng rồi. Này, mình sẽ móc mũi đơn nè. Rồi mình sẽ móc cho đến mũi cuối ha. Mình quên nói, thì khi móc thì các bạn nhớ kẹp luôn cái sợi len thừa ha, cái sợi len của cái dây bính đầu tiên mình lên đó, thì mình vừa móc mình vừa kẹp ha. Nè, bây giờ mình vẫn đang còn mấy mũi để mình kẹp ha, mình tháo ra để cho mấy bạn coi. Đây ha, ví dụ như tới đây rồi mình tháo luôn tới cái mũi đầu luôn đi. Đây, ở chỗ này là mình sẽ móc 3 mũi bính vào cái chỗ, 3 mũi đơn vào chỗ này nè. Rồi bây giờ mình móc thêm một mũi đơn cho đủ 3 mũi nè. Rồi thì ở đây cọng dây len này nó vẫn còn nè. Đó, thì mình qua chân tiếp theo mình móc mũi đơn, đồng thời là mình sẽ kẹp luôn cái cọng len này vào. Đó. Rồi mũi tiếp theo nữa cũng là móc mũi đơn, đồng thời kẹp len vào luôn. Rồi tới cái mũi cuối cùng nè, ở đây để mình đếm và mình móc được bao nhiêu mũi ha. Mũi viền này, bỏ cái chân mà mình móc 3 mũi đơn chung chân này ra, 2, 4, 6, 8, 10, thì mình móc được 10 mũi đơn bình thường ha. Rồi đến chân cuối cùng này mình sẽ tiếp tục móc 3 mũi đơn chung chân nữa nè. Nè, 1 nè, 2 và 3. Rồi, và mình đi đến cái cạnh nhỏ này, thì cái cạnh này mình sẽ móc vào thân của các mũi đơn ở mỗi hàng nè. Đây mình sẽ tiếp tục móc ha. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6. Thì ở cạnh này thì mình móc được 6 mũi đơn. Rồi, đến cái chân đầu tiên nè. Đến chân này mình sẽ đâm vào cái đầu của mũi đơn nè. Ha, mình sẽ móc 3 mũi đơn cùng chân vào đây. Đó. Rồi, thì đến cái cạnh này thì nó dễ rồi, các bạn sẽ thấy các cái đầu mũi đơn nè. Thì mình cứ móc như bình thường thôi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 và 10. Mình cũng móc được 10 mũi đơn ha. Rồi, bây giờ nó sẽ trở lại cái mũi đầu tiên mình móc hàng viền nè. Thì ở đây mình sẽ móc vào cái chân đó luôn, cái chân của mũi mà mình móc đầu tiên đó. Mình sẽ móc thêm một mũi đơn vào đó. Rồi, mình sẽ cắt ha, cắt len nè, cắt len dài một tí đi. Tới đây đi. Rồi, coi như là mình đã hoàn thành xong cái phần nền của lá cờ rồi đó. Rồi, mình đã hoàn thành xong cái phần nền của lá cờ rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ lấy kim ha, mình lấy kim khâu nè. Mình giấu chỉ. Thì đổ kim vào đây. Ở đây thì các bạn sẽ luồn kim qua 2 dây này luôn ha, 2 dây của cái mũi móc đầu tiên nè. Luồn kim qua luôn. Rồi. Xong rồi mình sẽ đảo về, mình sẽ đâm vào cái dây bên phía ngoài này, cái dây bên phía ngoài của cái mũi này ha. Rồi. Đó,
Thì khi mình giấu chỉ như thế này mình sẽ tạo được một cái mũi móc nè, nó liền với nhau và nhìn nó sẽ không có bị đây để mình để cho nè, mình sẽ không có bị mắc, nó liền nhìn nó đẹp hơn ấy. Rồi mọi người sẽ bắt đầu sẽ luồn kim vào phía bên trong của các cái thân mũi này để mà giấu cái phần len này luôn. Rồi, như vậy là mình sẽ cắt chỉ luôn. Rồi, bây giờ mình sẽ móc ngôi sao ha. Cách móc ngôi sao thì nó cũng tương tự như cái phần ngôi sao của cái clip móc khóa non lá vậy đó. Nhưng mà ở đây mình cũng sẽ hướng dẫn lại cho mọi người. Đó, thì mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật ha. Rồi, lấy mũi đầu tiên nè. Mình sẽ móc vào vòng tròn này là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 và 5. Rồi mình kéo vòng tròn lại ha. Rồi mình sẽ móc qua đây một mũi dời nè. Đó. Rồi mình lên 1 2 3 mũi bính. Sau đó quay lại ở chân thứ hai này mình móc một mũi dời. Đó. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Đó. Rồi xuống đây mình sẽ dời qua chân kế của cái vòng tròn ma thuật này. Rồi là mình tạo được một cánh rồi đó. Mình sẽ lặp lại 1 2 3 mũi bính nè. Rồi ở chân thứ hai mình sẽ móc một mũi dời. Rồi chân tiếp theo là một mũi đơn. Rồi quay xuống đây mình cũng móc mũi dời qua chân kế của vòng tròn mã thuật ha, là tạo được 2 cánh. Rồi mình sẽ lặp lại cho đủ 5 cánh của ngôi sao ha. Đó. Đã bính nè, móc một mũi dời ha. Rồi một mũi đơn. Rồi dời xuống đây. Đó. Được cánh thứ tư 1 2 3. Rồi bính. Rồi mình móc một mũi dời vào đây. Rồi tiếp tục một mũi đơn. Rồi mình dời xuống. Cuối cùng đã tạo được một ngôi sao. Rồi mình sẽ đâm kim vào cái chỗ cái mũi móc mũi dời này nè, để mình kéo cái phần len thồi này xuống. Đó, rồi xong. Bây giờ mình sẽ quấn một cái cọng kẽm để mà làm cái thân của cái cờ ấy. Thì mình dùng cái kẽm này là kẽm làm hoa mọi người. Đó, mình sẽ để len vào đây và mình quấn nó lại. Đây là kẽm làm hoa, kẽm nhựa ấy. Rồi mình cắt nó là một đoạn vừa phải ấy. Bây giờ mình sẽ bắt đầu dán cái phần cột cờ này vào đây ha. Thì mình ướm thử như thế này thì thấy nên được một đoạn này. Rồi mình sẽ bắn keo vào và dán nó lên.
Tèn tén, chúng ta đã hoàn thành xong mẫu lá cờ này. Đó, thì hôm trước là mình có làm móc khóa nón lá nè, thì bây giờ mình đã có 2 mẫu móc khóa này cho dịp lễ sắp tới ha. Các bạn thấy có đơn giản không? Làm rất là nhanh chóng là mình đã có 2 mẫu này rồi. Nếu thích video của mình á, thì các bạn hãy để lại cho mình một lượt thích và đăng ký kênh và bấm nút chuông ha, để mình có những cái video mới thì các bạn sẽ là những người xem đầu tiên. Còn có những cái bình luận hay là những đóng góp gì về video của mình thì các bạn cứ việc nhắn tin cho mình ha. Mình rất vui khi mà nhận được những cái bình luận của các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại.